Sau khi bại trận trong cuộc tiến đánh Đại Việt lần 2, nhà Nguyên vẫn không thôi dã tâm phục thù. Bấy giờ, nhà Nguyên đang chuẩn bị xâm lược Nhật Bản, bèn lập tức hoãn binh để đánh Đại Việt. Nghe tin nhà Nguyên sắp tấn công, Trần Nhân Tông bèn hỏi Trần Hưng Đạo. Hưng Đạo Vương tâu rằng: bây giờ quân ta quen việc chinh chiến, mà quân địch thì đi xa mỏi mệt, vả lại thấy toa đô Lý Hằng, Lý Quán tử trận, tất cũng chột dạ. Quân tình đã sinh nghi sợ, hẳn không dám hết sức mà đánh. Cứ như ý tôi, thì chuyến này dù có quân Nguyên sang đây, ta phá cũng dễ hơn phe trước. Xin bệ hạ đừng lo. Đầu năm 1287, mượn cớ đưa Trần Ích Tắc về nước, nhà Nguyên huy động hơn 30 vạn quân tiến đánh Đại Việt lần 3. Ô Mã Nhi phản tiếp, xuất lĩnh thủy quân đi đường biển. Trương Văn Hổ theo sau, tải hơn 17 vạn thạch lương sang cấp cho quân sĩ. Thoát Hoan dẫn quân theo đường Châu Khâm, Châu Liêm đến Châu Tư Minh, sai bọn Trương Ngọc lĩnh 2.000 quân coi việc chở lương thực, khí giới. Lại sai Trình Bằng Phi, Áo Lỗ Xích, mỗi người dẫn 1 vạn quân đi đường bộ để ứng phó trước quân địch. Vua Trần Nhân Tông đã sai Trần Hưng Đạo, tức Trần Quốc Tuấn, thống lĩnh các vương hầu, chia quân phòng giữ các nơi. Trần Nhật Duật, Nguyễn Khoái dẫn 3 vạn quân lên giữ mặt Lạng Sơn. Trần Quốc Toản, Lê Phụ Trần dẫn 3 vạn quân vào giữ mặt Nghệ An. Một mặt, sai tiền quân lên gần Châu Tư Minh, chia ra chống giữ quân Nguyên. Mặt khác, sai tướng quân ra giữ chặt cửa sông Đại Than thuộc Hải Dương. Còn đại quân của Hưng Đạo Vương thì đóng lại tại núi Phù Sơn. Mở đầu, Thoát Hoan đánh vào phả lại Chí Linh, sai Trình Bằng Phi đem 2 vạn quân đánh lấy đồn Vạn Kiếp. Ô Mã Nhi và A Bát Xích dẫn quân từ sông Lục Đầu đánh xuống sông Hồng. Trước thế mạnh của giặc, Trần Quốc Tuấn rút lui về Thăng Long, xa giá 2 vua khỏi kinh thành. Bọn Ô Mã Nhi tiếp tục truy đuổi. Thượng Hoàng và vua Trần Nhân Tông phải vượt biển vào Thanh Hóa. Ô Mã Nhi không bắt được vua Trần, lại quay về vây đánh thành Thăng Long nhưng không được, bèn đem quân về Vạn Kiếp. Chờ mãi chưa thấy đoàn thuyền lương của Trương Văn Hổ đến, Thoát Hoan bèn sai Ô Mã Nhi đem thuyền ra biển đón. Trần Khánh Dư bố trí sẵn đạo quân đánh chặn Ô Mã Nhi nhưng không thành. Ô Mã Nhi ra đến biển, gặp đoàn thuyền lương của Trương Văn Hổ. Chủ quan vì mới đánh tan cánh quân của Trần Khánh Dư nên tự tin nghĩ không còn ai ngăn trở gì được nữa, nên Ô Mã Nhi đã đem quân đi trước để đoàn thuyền lương của Trương Văn Hổ đi sau. Đợi khi đoàn thuyền của Ô Mã Nhi đi qua và chờ cho đoàn thuyền của Trương Văn Hổ đi đến, Trần Khánh Dư mới tung quân ra đánh tan đoàn thuyền lương tại Vân Đồn. Quân Nguyên đóng tại Vạn Kiếp ngày càng cạn kiệt lương thảo, ý chí lung lay nên đã tìm cách rút quân. Biết được kế hoạch của giặc, Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn cho Phạm Ngũ Lão, Nguyễn Chế Nghĩa dẫn quân lên mai phục ở Nội Bàng, Lạng Sơn. Đồng thời cho Nguyễn Khoái tổ chức cắm cọc xuống lòng sông Bạch Đằng, chặn đánh cánh quân thủy của Ô Mã Nhi. Đoàn thuyền chiến của Ô Mã Nhi và Phàn Tiếp xuôi dòng Bạch Đằng nhằm hướng biển mà rút quân. Chờ khi thủy triều lên, Nguyễn Khoái đem quân khiêu chiến, Ô Mã Nhi tức tốc hô quân rượt đánh. Nguyễn Khoái vừa đánh vừa nhử cho chúng ra xa bãi cọc. Chờ khi thủy triều rút, Nguyễn Khoái quay trở lại phản công, đánh tan cánh quân của Ô Mã Nhi. Lúc này Trần Hưng Đạo cũng dốc toàn bộ đại binh ập tới để tiếp ứng. Ô Mã Nhi hoảng hốt lao thẳng ra biển để tháo chạy thì va phải bãi cọc ngầm. Nhiều tàu bị kẹt giữa bãi cọc, không thể nhúc nhích. Quân ta dùng thuyền nhỏ đốt rơm rạ thả vào đội hình thuyền địch đang bị kẹt giữa sông. Đồng thời từ các ngả, quân ta dồn dập tấn công. Giặc chết như ngả rạ,
máu đỏ lênh láng cả khúc sông. Ô Mã Nhi, Phan Tiết đều bị bắt. Ta thu được hơn 400 chiến thuyền. Thoát Hoan nghe tin thủy quân tan vỡ thì dẫn quân chạy về hướng Lạng Sơn. Đến Nội Bàng thì bị cánh quân của Phạm Ngũ Lão đổ ra đánh. Trương Quân đem 3.000 quân ra đánh chặn hậu thì bị Phạm Ngũ Lão chém chết. Thoát Hoan vượt được cửa ải nhưng bị quân ta tiếp tục mai phục truy đuổi. Từ các sườn núi, tên bắn xuống như mưa, quân sĩ giặc chết ngổn ngang từng đống. Thoát Hoan phải chui vào ống đồng cho quân lính khiêng về. Khó khăn lắm, Thoát Hoan mới chạy được về đến Tư Minh, rồi thu thập tàn quân rút chạy về nước. Cuộc kháng chiến chống quân Nguyên lần thứ 3 thắng lợi hoàn toàn.